là cưới. Xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Đầu năm mới thì Cát Tường và Quang Bảo xin chúc quý vị một năm mới luôn luôn được nhiều sức khỏe, mọi sự bình an. Bên cạnh đó thì Quang Bảo cũng muốn chúc cho các cặp đôi yêu là cưới đã tham gia trong năm 2017 vừa qua sẽ có được thật nhiều niềm vui. Những cặp đôi nào mà đã có kế hoạch đám cưới rồi thì chúng ta sẽ thực hiện được điều đó và sẽ có hạnh phúc với nhau suốt cả cuộc đời các bạn nhé. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ hai cặp đôi đầu tiên trong năm nay. Ủa, em khóc nội miền quê luôn, em khóc đâu cũng khóc hết đó. Em khóc mà đến nỗi mà cái chuyện mà em chia tay Nguyên Khoa ai cũng biết hết trơn. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ chào đón cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai bạn. Xin chào quý vị khán giả, xin chào hai MC. Mình tên là Phạm Ngọc Phương Trang, năm nay 28 tuổi. Hiện là giảng viên đại học chuyên ngành tiếng Anh và có một trường âm nhạc nhỏ dành cho các em bé. Wow, hay quá. Rồi bạn trai? Mình là Trần Hữu Kiên, mình là kỹ sư phần mềm, hiện đang công tác ở Singapore. Hôm nay bạn là yêu xa à? Yêu xa. Yêu xa được 5 năm rồi. 5 năm? Mà chặng đường yêu thì là 10 năm. Cái cơ duyên là hai đứa là học chung từ năm cấp 2. Mà em thì là mê trai đẹp. Thành ra là từ hồi lớp 8 là đã mê cái anh này rồi. Khó một cái là cô giáo lại xếp là ngồi cách anh này một người. Cực quá. Xin nhỏ cái bên đổi không cho. Tại anh đó cũng mê luôn đúng không? Nó mê luôn. Bao ngày ngùng vẫn còn, vẫn chưa thể thành câu. Cái thành ra là cứ nhìn anh này thì nhìn lén là nhìn chồm qua người. Thì cái anh này là được cô giáo thể dục giao cho cái nhiệm vụ là hướng dẫn lớp tập thể dục. Thì mình hồi đó mình bánh bèo mà. Cái môn dở nhất cái môn thể dục. Nhưng mà riêng cái năm lớp 8 là tập siêng nhất. Tại vì anh này anh hướng dẫn. Mình cũng chả giỏi thể dục cái gì, tại vì Lùng ở đứng đầu cho nên là cô xếp cho đếm khởi động. Rồi đến lúc nào thì mới là gọi là ảnh mới để ý lại bạn? Mà cái năm lớp 8 đó thì anh này anh thích nhỏ khác, không thích mình. Cái đến năm cấp 3 thì chuyển trường, thành ra là mất liên lạc. Thì đến năm lớp 12 thì lúc đó đang đợt thi đại học thì mới thấy bên trường khoa học tự nhiên thấy có cái người tên là Trần Hữu Kiên mới làm sao liên lạc lại. Chat lúc Yahoo. thời đó còn chat Yahoo. Thì đến sinh nhật em thì em mới mời bạn này đi sinh nhật. Vậy là vẫn còn có cái liên lạc. Bạn này là đang quen người khác. Mà cái lúc đó là em mới vô, thành ra là mới vô sinh viên rồi, thành ra cũng còn ngơ lắm. Cái nhỏ kế bên nó, nhỏ bạn mới nó nhìn ê Trang, tôi nhìn thấy thằng này nó ngon quá, sao bà không vớt đi, gặp tôi vớt rồi đó. Cái em kêu thôi, ta có bồ rồi. Mà không biết sao giờ sao em vớt luôn chị. Vậy thì cái cơ duyên nào làm sao mà em vớt được? Thì sau đó rồi bắt đầu gặp Trang rồi thấy lúc đó cũng giỏi, thấy đi học lúc 2-3 trường, thấy dễ thương. Như vậy thì lúc nào mới là cái lúc hai người hẹn hò đầu tiên với nhau? Thì sau đó khoảng chừng tháng thì chia tay người yêu kia. Nhưng mà chưa lúc đó chưa có quen chính thức với Trang. Có phải là do xuất hiện của người này không? Không phải. Ai tỏ tình? Em tỏ tình. Ủa chứ phải em hả? Tại vì chị tưởng có em chứ. Em vớt ngầm mà chị. Đến giờ em mới nói là em vớt chứ em đâu có nói lúc đó đâu, mình giả bộ ngây thơ mà. Chính thức quen nhau là 31 tháng 1. Thì em còn nhớ nguyên si cái tin nhắn ảnh nhắn cái đêm hôm đó là Hữu Kiên chắc chắn là sẽ không bao giờ tìm được Phương Trang thứ hai cho mình đâu. Rồi hai bạn yêu nhau gần nhau được bao lâu thì bắt đầu là yêu xa? Năm 23 tuổi là 5 năm sau đó. 5 năm sau đó. 5 năm, bây giờ mình nói cái đoạn yêu gần trước đi ha. Trong những cái 5 năm đó thì có những cái chuyện gì dở khóc dở cười với hai bạn không? Mà yêu 5 năm rồi, thí dụ như là chị không cho người yêu chị đi luôn á. Đúng. Trời, đó em kêu đi á chị. Tại vì cái lúc đó là quen nhau mà đang sinh viên á. Do là em thì học bên ngành piano, thành ra em đi làm rất là sớm. Mình đi dạy được mà. Cái thành ra lúc đó em kiếm tiền được. Vừa đi học vừa kiếm tiền, thành ra là vô hình chung là bạn này bị một cái áp lực cho mà không có nói. Áp lực là mình không có bằng cái người bạn gái của mình. Thành ra là cái lúc năm 3 là tụi em có chia tay lớn một lần. Dạ. Chứ cái số lần chia tay là nó N lần luôn á. Thì cái lúc đó là Kiên chủ động. Nguyên nhân là áp lực thôi hay là có người thứ ba? Thì cái lúc đó là mới bắt đầu đi làm bán thời gian ở mấy chỗ khác, rồi ráng kiếm tiền, rồi học cũng căng. Rồi không có, hai người đều không có thời gian đầu tư cho cái chuyện tình cảm lúc đó nhiều. Lúc đó lúc mà Kiên chia tay rồi Trang thấy làm sao? Trang đồng ý hả? Trời ơi, em khóc chín dòng sông quê luôn chị ơi.
Em khóc quá trời, em khóc mà em khóc thiếu điều hả, nhà em hả? Khóc trước mặt ảnh hay là về nhà mới khóc? Ủa, em khóc mọi miền quê luôn, em khóc đâu cũng khóc hết đó. Em khóc mà đến nỗi mà cái chuyện mà em chia tay Nguyên Khoa ai cũng biết hết trơn á. Mà em thì cái lúc đó em nghĩ đơn giản là ủa mình cũng đang có sự nghiệp rồi thì em cũng đâu có bao giờ em áp lực ảnh đâu, nhưng mà do cái người đàn ông á, người ta có một cái gọi là cái sự cố gắng riêng về cái sự nghiệp của người ta, nên ra người ta cảm thấy lúc đó người ta áp lực. Mà bây giờ em nghĩ lại thì em thấy cái việc chia tay đó nó rất là hợp lý. Với lại Rồi lần chia tay đó là bao lâu? 5 rưỡi. 5 rưỡi. 5 rưỡi. 1 năm rưỡi luôn hả? Dạ 5 rưỡi luôn. Lúc đó là không liên lạc gì với nhau 1 năm rưỡi đó. Rồi sao quen lại? Trong lúc đó có chuyện gì xảy ra nữa không? Trong lúc đó thì Trang có quen khoảng 2 người gì đó nữa ở trường đó. Ở trong lúc đó thì em thì không có quen ai hết. Em Chỉ đi làm thôi. Thì rồi sau sao đó cũng cứ gặp đi gặp lại vậy thì có cái người bạn của ảnh á học chung, thì bạn đó mới nói là ê Trang, tôi thấy hả Kiên nó còn thương bà lắm á. Cái xong mà cái em nghĩ trong lòng chứ cái kiểu mà lo sự nghiệp như anh này đến lúc mà em đi đám cưới ảnh cho em xách 2 đứa con theo rồi, em nói với ảnh vậy á. Cái xong không biết sau khi em nói vậy cái tự nhiên cái hẹn gặp cái quay lại luôn. Coi như là 5 rưỡi đó, sau quen lại là bạn chuẩn bị đi nước ngoài luôn á đúng không? Sau đó khi mà đang đi làm rồi thì có cái cơ hội ở bên Sinh thì mình quyết định đi. Cái lúc đó thì em có nói với ảnh là hay là anh đi nước ngoài 2 năm đi, tại vì mối quan hệ của mình mà cứ vậy hoài chán quá. Nhiều khi thử thách vậy nó hay mà có thêm cơ hội cho anh. Thì đến lúc mà ảnh đi thì tụi em vẫn còn quen nhau, vẫn còn thương nhau, thì cũng có chồi sụp mấy lần đó, nhưng mà cái lần lớn nhất là năm 2013. Là cái lúc đó là em hả tính lấy chồng luôn rồi đó, Trời đất ơi, sao em không chung thủy gì hết chị? Không có, tại anh này bộ. Sao Tại nữa? ảnh ép em lấy chồng khác chứ bộ. Anh ép luôn. Rồi anh kể đi em, để đổ mồ hôi quá. cái lần đầu á thì là do là mình còn ham đi làm, nhưng mà cái lần mà sau đó là biết là mình cũng thương người này, cũng yêu người này rồi, nhưng mà bắt đầu gặp những cái người ở ngoài xã hội, thấy tại sao mình cứ quen một người hoài. Nó có em thấy như vậy. Lúc đó thì là bản thân em thấy như vậy. Mình gặp nhiều người mình thấy là tự nhiên rồi không biết mình có chọn lộn người hay không. Cái lúc đó là em mà em hay như chị, đến giờ em còn thấy em hay nữa. Tức là giống như là lâu lâu tự nhiên cái em hỏi ủa anh mới đi chơi với ai về phải không? Ủa nói trời sao em biết hay vậy, tự khai luôn. Hả? Xong rồi em hỏi cái này trong đầu anh đang nhớ nhỏ nào nè phải không? Nó nói ủa sao em đoán được hay vậy, em ghê quá, tự khai luôn vậy. Cứ nói với em anh sẽ thay đổi, để giờ đây nhận lấy một tình yêu giả dối. Nói luôn vậy, cái khai luôn. Xong rồi cái hôm đó thì em lên Instagram em mới thấy là trời sao like hình nhỏ kia nhiều quá, còn hình em up hả trời ơi chỉnh muốn chết luôn mà không like. Mà em bắt đầu em đánh được mùi rồi. Cái sau cái đợt đó hả về là tự nhiên hả đòi gặp nhỏ đó, cái em tức lên, cái em chia tay luôn. Mà em về em nói mẹ em hả từ nay nhà mình không bao giờ được nhắc đến tên Kiên nữa. Cái lúc đó thì có một cái người ta cũng đang rất là thương em, mà người ta lại chân thành nữa, mà người ta ngay kế bên, còn ông này ông bay ở đâu bên kia đâu ai biết. Cái cũng em tìm hiểu được năm mấy á, cái tính cưới Là năm mấy đó là ông này ở bên kia. ông đang bay đâu trời ông không biết. Tự nhiên lâu lâu ông nhắn tin cho em kêu đi nghe nhạc với hòa nhạc với người mà không biết nhạc gì chán muốn chết, tự nhiên nhắn em vậy. Cái em kệ đâu thèm nhắn tin lại. Cái qua mấy bữa nữa cái nhắn tin lại kêu ngồi nói chuyện với người mà hả không hợp gì chán muốn chết, tự nhiên nhắn em vậy kệ em chứ em đang quen chơi với ai còn về còn khoe nữa. Khoe em mà chán rồi kể em chi. 5 rưỡi luôn. Không, 2 năm em tính cưới người khác mà Rồi chị. lúc đó cái vụ cưới đâu rồi có cưới không, tính là Cái em trước khi mà chia tay em nói là bây giờ anh mà đi hả là anh để im cho em tìm đường lấy chồng. Cứ lúc nào mà em chuẩn bị quen người khác là ổng thọ mặn ra. rồi sao lúc đó em như thế nào? Rồi lúc đó có hẹn Giang ra nói chuyện mà đâu có chịu ra đâu. Lúc đó em chảnh lắm tại em đang sắp cưới người khác rồi, tự nhiên nói chuyện ông chi. Mà cái hôm đó coi như là em dứt khoát lắm rồi, cái ảnh kêu chứ em ơi bây giờ em dứt khoát, em sắp đi lấy chồng rồi, thôi em làm cho anh một cái bữa ăn spaghetti đi. Tại vì cái món đó chỉ có cái món đó là em làm ảnh là ảnh mê thôi. Cái em nói ok làm. Mà trong lòng em nghĩ lúc đó hả trời ơi, ăn cho thèm chơi. Cái anh này cái anh ngồi anh ăn, tự nhiên đang quay lại thấy ngồi khóc. Khi tôi đau thì tôi khóc, sẽ trút hết những đắng cay trong lòng. Trời ơi, khóc mà hả? Em nói thiệt khóc còn nhiều hơn là bao nhiêu lần em khóc chia tay em khóc cộng lại nữa. Tội nghiệp cái chị, giống như là em là cái người phụ nữ bội bạc mà hả vô tình vậy. Cái ba em thấy trên lầu á, em thấy ba em lập lò nhìn xuống rồi sao hai này đóng phim gì mà thường là con gái khóc. Mà lần này không biết con mình đó hả làm cái gì mà thằng kia nó khóc. Xong rồi cái em vẫn dứt khoát. Nói gì? Thì anh nói là em làm cho anh ông nổi này, em có thấy em quá đáng không? Cái em nói em có làm gì đâu, tại anh tại ai? Kêu người ta đi lấy chồng xong đi lấy chồng thì cái ngồi khóc.
Sao lúc đó em khóc vậy? Lý do gì? Lúc đó nghĩ gì trong đầu mà khóc dữ vậy? Thì nhiều đi cũng gặp người này người kia rồi mới thấy là người này là tốt nhất. Em rảnh Trời quá. ơi, em đi lựa. Trời ơi, cái này là anh chửi của chị Tường đó. Không, nhưng mà thông mà nói thiệt là vậy, coi như là em trải qua hết. Nhưng mà cái khúc em đang ngồi khóc đó là em tuyệt vọng hay là em đang còn gọi là đang còn muốn bấu víu, hay là em khóc để cho đã, là để tuyệt vọng đi về? Không biết lúc đó thì cảm xúc thì thấy không có còn cơ hội nữa thì Rồi cái hậu bữa ăn đó là sao? Xong rồi cái thì ảnh đi về, mà chị biết á, mỗi lần mà ảnh đòi quay lại với em á hả, coi như con bé em của em á là nó hưởng hết luôn, tại ảnh mua bao nhiêu là quà tặng cho nó. Cái nó còn xúi em á là chị chia tay lâu lên để Vi được nhiều quà. Còn nói vậy em vậy đó. Thì cái lúc đó là ảnh cứ qua buổi tối vậy, là từ 11 giờ đêm anh mới qua, tại vì em không có chịu gặp. Thì em cứ đuổi về, mỗi lần em đẩy á thì ảnh lùi được 3 cm. Mà chị nhìn cái người vậy nè, mà lùi có 3 cm à. Từ nhà ở trong ra tới cửa hả, anh lùi 4 tiếng đồng hồ. 4 tiếng đồng hồ. Từ 11 giờ đêm tới 3 giờ sáng. Xong còn đòi ngủ lại nữa, em không cho, đòi về. Xong cái đó lúc ảnh về thì em mới, trời em dễ thương chị, em còn gửi một cái bài nhạc Bích Phương hát mà bài buồn, tao nói sầu thảm, gửi cho anh nghe, tặng cho anh bài hát cuối cùng. Mà xong anh nghe, xong anh khóc thêm chập đó, anh nhắn tin tiếp câu: Trang ơi, em làm cho anh ra nông nổi vậy, em thấy em có quá đáng không? Xem đi ngủ. Thôi giờ đừng nói biến cố nữa, giờ nói kỷ niệm đẹp đi. Ý là sao quen lại được nhau nữa, ta sắp cưới rồi sao? Quen người kia thì cũng năm mấy thì bắt đầu em thấy có một số điểm nó không hợp, thì lúc đó em mới tâm sự với qua lại, nói chuyện qua lại với anh này. Trong lúc chia tay á, thì cái anh này ảnh ngộ lắm, ảnh cứ giống như ảnh mặc định á, ảnh là con trong nhà em rồi. Chị biết á, đang chia tay mà em đang quen người khác nha, mà ảnh đi công tác ở bên Mỹ á, ảnh thuê xe ảnh chạy qua nhà cô út em bển, báo chú với cô út em nấu cho một bữa ê hề, ăn xong vô phòng của thằng em ngủ, xong còn chụp hình lại gửi cho em coi, nó còn nhắn tin còn lâu em mới được đi Mỹ. Mà gia đình em thì rất là thương ảnh, tỉnh bơ. Có cái lúc nào mới là một cái dấu mốc để mà gọi là quyết định nắm tay nhau luôn tới bây giờ? Tháng 4 năm ngoái tụi em có đi Nhật chơi. Thì cái đợt đó là giấu Trang, là đợt đó quyết định đi Nhật là cầu hôn rồi, thì chuẩn bị từ tháng 2 lận. Lúc đó hai đứa đang đi xe đạp ở vòng cái hồ ở gần núi Phú Sĩ á, thì vòng gần đó lúc đó cuối mùa hoa anh đào rồi, cho nên hoa anh đào nó rụng nhiều lắm. Cái có một cái gốc cây kia không có ai đó hết, cái dựng xe đạp ở đó định chụp hình thôi. Cái em mới dựng xe đạp rồi để cái điện thoại cái ba lô á. Kêu là thôi bây giờ mình chụp hình mà mình nhìn hoa anh đào đi, quay lưng lại chụp đi. Cái mới nói là Trang quay lưng lại trước, xong rồi mới đi từ từ là lấy cái nhẫn ra, mà lấy cái nhẫn đó lấy hoài không được luôn, rung tay đó, tay rung đó. Rồi lúc đó cảm xúc của em như thế nào? Em thì mê chụp hình, mà thành ra ảnh kêu tạo kiểu gì em cũng tạo hết trơn á. Cái quay lại thấy ảnh quỳ rồi. Mà lúc đó là em cảm động dữ lắm. Khóc không? Trời ơi, em khóc nữa. Khóc nữa hả? Dạ. Không thêm 9 dòng sông nữa đó. 9 dòng sông quê nữa chị ơi. Cái tính là mình cưới xong là mình ở như thế nào, về cái khoảng cách địa lý rồi công việc của hai bạn thì sao? Trước mắt thì là vẫn ở đây là chính, thì tuần nào cũng bay về. Chắc là trong tương lai gần thì là tụi em sẽ phải cân bằng lại cái đó. Đối phương thay đổi điều gì nữa không? Trang thì có lâu thì hay mất bình tĩnh rồi thiếu kiên nhẫn, hay bực mấy cái chuyện lặt vặt không làm được rồi bực mình thì rồi như vậy thôi hả? Còn Kiên thì sao? Kiên thì đến bây giờ thì em cảm thấy là em rất là mãn nguyện, rất là hạnh phúc, tại vì ảnh là cái người làm việc nhà, nấu ăn được, mà rất là siêng và rất là kiên nhẫn với em. Bản thân em thì tính hơi khóc cười, vui cũng khóc, cười cũng khóc. Người ta buồn ít thì em buồn nhiều, người ta vui một thì em vui thành 10. Cái thành ra là em nhiều khi cái tính em biết vậy, thành ra là ảnh cũng là cái người chịu đựng em lắm. Và hôm nay gia đình của hai bên có ai đi theo ủng hộ cho hai bên? Mẹ con gái đi theo. Dạ chào cô. Chắc là hai đôi trẻ này 10 năm chắc cũng làm gia đình theo dõi cũng mệt mỏi hả cô ha? Thì ngày hôm nay đến với chương trình cô có điều gì muốn nhắn nhủ với hai con không cô? Nói chung là hai đứa về sự nghiệp, về tính tình của hai đứa và kể cả gia đình hai bên, nói chung là mình mãn nguyện. Dạ. Mình chỉ chúc cho hai con là hạnh phúc trọn đời. Dạ cảm ơn cô ạ. Thật ra thì hai bạn thật sự Tường cũng không có cái gì để khuyên nữa, tại vì mẹ mà còn đã yên tâm rồi thì với Tường với Quang Bảo ở đây cũng là chỉ chúc phúc cho hai bạn thôi. Em thì bây giờ thì em đang rất là cảm động. Tụi em vẫn thường dặn với nhau là phải cố gắng để giữ cái hạnh phúc này. Vậy là quá tốt rồi.
chúng ta sẽ cùng nhau đến vòng xoay may mắn Các bạn sẽ có cơ hội để nhận về cho mình là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Liên Nga Bridal, một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen cho hạnh phúc trọn vẹn trị giá 15 triệu đồng. Chúng tôi còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting, một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox và ngoài ra là 4 bình sữa thần thánh đến từ chương trình Xin mời các bạn. Có mong muốn cái gì không ạ? Chắc là bình sữa đi. Bình Cho sữa các em bé. Và phần quà mà các bạn sẽ nhận được đó chính là một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting. Ở đây là các bạn có thể đúc tay của mình Món quà để mình này lưu phù lại hợp kỷ đó. niệm nhé. Rất là đẹp luôn ấy. 10 năm rồi là vẫn giữ chặt nha. Dạ rồi, xin chúc mừng hai bạn. Em thấy một cái anh mà lùng mà chạy hết thì chị cứ nhìn nó dễ thương lắm. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi mời hai bạn. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em tên là Hồ Hoa Đăng Thanh. Em năm nay 22 tuổi và em hiện tại là làm quản lý spa và kinh doanh online. Bạn trai. Dạ, em tên Võ Hoàng Khoa, năm nay em 25 tuổi, em đang kinh doanh. Cái cơ duyên nào hai bạn quen với nhau? Cơ duyên thì nó cũng lãng xẹt lắm chị. Vô tình một ngày đẹp trời thì em lướt mạng và quen anh này. Bao nhiêu lâu thì gặp nhau chính thức ở ngoài đời? Dạ, Một ngày chị. Lâu quá ha. Như là lên mạng nói chuyện nhau xong cái là quen nhau luôn hả? chỉ hẹn nhau, bạn bè hẹn nhau đi xem phim thôi. Và qua ngày hôm sau thì bắt đầu là chính thức quen. Yêu là cùng nhau trong tay đi dưới con đường. Hả? Ủa, Là ngày coi đi như xem một phim đó. ngày quen trên mạng, một ngày gặp nhau, ngày hôm sau yêu luôn. Quen thôi chứ chưa, lúc đó là chưa có tình cảm lắm. Không là tối đó em hẹn đi coi phim. Là coi phim em là bà nội của anh. Là em về em hỏi luôn em có muốn làm bà nội của anh luôn không? Là qua sau trả lời luôn. Muốn. Dạ, muốn. Nhưng cái ấn tượng đầu tiên khi hai bạn gặp nhau là như thế nào? Lúc mà nhắn tin, anh này nhắn tin hẹn gặp em á thì anh nói là anh nghèo mà anh xấu lắm, anh đi chiếc cúp 50 tới em đừng có ngại nha. Rồi lúc đó thì em cũng bình thường, tại vì em miền Tây mới lên. Nhau quơ mơ lơ, em ở nhau quơ mơ lơ. Khi ra thì em không thấy anh nào chơi chiếc cúp hết. Em thấy một cái anh mà lùng mà chạy hết thì chị nhìn nó dễ thương lắm. Chồm chồm với đó ha, ngồi nó không đúng tới. rồi, với nhón chân dễ thương lắm. Rồi em nhìn cứ mình đến anh đó em cũng điện thoại em nói là anh ơi em không thấy anh. Anh nói là anh nè. Còn em? Lần đầu tiên là cái cách nói chuyện á, lúa lắm, kỳ lắm, không giống như bình thường. Miền Tây mới lên đó chị. Ra là em thấy vợ là thật tình. Đó là quen nhau giống như em nói là quen nhau thôi. Chính thức mà hai người gọi là yêu nhau hoặc là ai tỏ tình với ai rồi đàng hoàng nghiêm chỉnh yêu nhau đó là lúc nào, bao lâu? 3 tháng sau. Lúc đó em phát hiện anh ấy có con rồi. Hả? Có con là sao? Là Em trước đây có hai đứa con, đứa 3 tuổi đứa. Rồi giờ đâu? Hai đứa nhỏ đó đâu? Rồi vợ em đâu? Chuẩn bị qua năm đi Mỹ Với mẹ của dạ đúng bé. với mẹ của hai đứa nhỏ rồi. Coi như là đã ly dị rồi, Dạ, hai đúng bé rồi. là Chưa chuẩn bị có. qua- Chưa Không cưới luôn. không có là em ăn cơm tiết cạn chị. Ăn cơm bây kể giờ- gì mà ăn tới 2 cái dữ vậy? Rồi vậy tại sao mà mình có 2 đứa con rồi mình không tiến tới hôn nhân được mà phải chia tay em? Thứ nhất là địa lý về khoảng cách, cái thứ hai là về gia đình hai bên. Gia đình cũng không đồng ý cho hai bạn đến với Dạ nhau. đúng rồi, không cho. Rồi bây giờ là hai bạn đã không còn ràng buộc, không còn mối quan hệ với nhau nữa hết. Dạ đúng rồi. Ngoài chỉ cái việc chăm sóc cho hai bé nhỏ thôi. Nhưng Dạ, hiện tại là dạ. hai đứa nhỏ đang ở với bạn. Dạ em đang nuôi. Vậy sao lúc mới quen bạn này em không có kể hả? Đâu em giấu chị. giấu chị, nếu mà kể thì không có quen được. Thấy người ta thiệt thà cái vụ người ta hả? Đó. Không, lúc đó là cũng có người nhà khuyên rồi. Là lúc đó em buồn. Nói chung là em chỉ lo tập trung vô làm ăn thôi. Cũng nói khuyên thôi kiếm người khác đi. Thì 3 tháng sau, cái ngày mà trước lúc mà em tỏ tình và chính thức quen nhau luôn, là em kể thiệt. Tự động em kể hay là cô bắt được, biết được em mới kể? Tự động em kể. Tự động kể. Có cảm xúc của em sao? Lúc đó em sốc. Em chỉ im lặng thôi. Em chỉ im và nghe anh kể từ đầu tới cuối câu chuyện vợ ảnh. Em cũng im lặng em đi về. Thì về nhà đó thì em mới suy nghĩ lại là cái thời gian 3 tháng anh quen mình, quan tâm rất là nhiều luôn. Thì nên em mới quyết định là chấp nhận quen.
Cho cơ hội. cho cơ hội. Từ đó tới nay nữa là bao lâu rồi? Hai bạn yêu nhau được bao lâu rồi? Được hơn 2 năm rồi chị. Hơn 2 năm. Và có biến trong cố 2 gì năm xảy qua ra thì không? có biến cố gì xảy ra nữa? Chung nhiều lắm chị, mà toàn biến cố lớn không à. Rồi những cái lớn nào mà em thấy là lớn nhất? Thì bên gia đình của Thanh không cho phép quen. Cho là lý. cũng đúng rồi. Dạ. Có thể hiểu được. Thì không cho quen tại vì Thanh là gái mới lớn. Lúc đó em có thuyết phục. Rồi hết mẹ của Thanh không cho quen. Tới lúc đồng ý. Anh cảm thấy là hai đứa là bỏ mọi rào cản là đi hết rồi, bên gia đình em chấp nhận là thấy được rồi đó. Khỏe rồi. Dạ khỏe rồi đó. Thì ảnh mới bắt đầu ảnh giới thiệu em cho gia đình ảnh. Ảnh mới dẫn em về nhà ở chung với mẹ ảnh luôn. Là tại vì ảnh lo cho em, sợ em ở nhà ở ngoài một mình đó, rồi ăn uống như thế nào, rồi đi làm này kia cũng lo đó, dẫn về cho mẹ lo. Thời gian mà em ở chung với mẹ anh ấy thì tại vì tính em trẻ con, lúc đó còn nhỏ mà mình chưa biết cách cư xử tốt, rồi làm nhiều cái mẹ anh ấy buồn. Nên, dạ, nhưng mà em không biết là mẹ anh ấy buồn như vậy. Tại vì em thấy là gia đình anh ấy thoáng với em, nên em sống với mẹ anh ấy giống như là mình sống với mẹ của mình vậy. Nên nhiều cái mẹ anh ấy buồn và kể cho anh ấy nghe, mà anh ấy lại quên nói lại cho em nghe. Rồi cái xích mích càng ngày càng lớn lên. Và lúc đó là ghét em luôn. Mẹ lo cho em. Là nói em đang trong cái sự nghiệp rồi là chín mùi, đang đi lên. Sợ là em tối ngày cứ bắt anh này chiều chuộng, rồi không tối ngày cứ bắt anh này lo cho em này kia. Gần cuối năm 2016 thì sự việc nó lên tới đỉnh điểm. Cảm thấy là không hợp. Là em thấy không ổn rồi. Nếu ở chung thì em có dẫn Thanh ra ngoài ở lại. Thì vừa ra ngoài ở được 1 tháng là áp lực gia đình rồi cuộc sống rồi công việc, rồi giữa em với Thanh còn một số cái không hiểu nhau. Em quyết định chia tay. Em quyết định. Lúc đó phản ứng của bạn Thanh như thế nào? Em lúc đó thì em cũng áp lực nhiều. Vì em biết được là mẹ của anh ấy cũng không thích em. Và bên gia đình em thì thật sự là chấp nhận anh ấy quen, nhưng mà cũng tỏ vẻ là mình không hài lòng. Nên nhiều người nói quá, bạn bè cũng nói, đồng nghiệp cũng nói. Và anh này cũng đi suốt, không quan tâm em nữa. Lúc đó là em cảm thấy anh ấy không thương em nữa rồi. Và em cũng chấp nhận chia tay. Rồi, coi như là quen nhau lúc đó được bao lâu mà chia tay? Hơn năm à? Hơn 1 năm. Hơn năm. Chia tay bao lâu? 2 tháng chị. 2 tháng. Em buồn quá, em không biết làm cái gì, em đi vượt. Em đi một mình em vậy á. Em đi cũng gần hết nước rồi. Rồi em về thì lúc đó là em thấy là muốn quên rồi đó, em quên rồi. Là cái thời gian ảnh đi phượt đó, là thời gian đó là chia tay khoảng tầm nửa tháng, là em cảm thấy là em buồn rồi, em nhớ rồi. Em cảm thấy là em không chia tay được, em mới kiếm anh ấy lại. Mà thời gian đó là anh ấy dứt khoát lắm. Ảnh xóa hết Facebook, Zalo, số điện thoại em ảnh chặn luôn. Và mỗi lần em muốn kiếm anh ấy là em phải mua một cái sim mới. Và em nhắn tin hoặc là em gọi điện. Mà khi em gọi điện nghe cái giọng của em thì lại tắt máy và chặn số đó. Em phải mua một cái sim mới nữa, em nhắn tin. Nhắn một tin nhắn là mất một cái sim. Lúc mà ảnh đi về, đi phượt về rồi thì em có hẹn gặp ảnh. Ảnh không có chấp nhận. Em chỉ nhắn tin thôi là em đang dưới nhà của anh. Và hôm đó là ảnh đi đâu em không biết. Rồi em nói là em nhắn tin cho ảnh một câu là bây giờ anh phải về. Nếu mà anh không về thì thứ nhất là em phải ở ngoài đường, vì nhà em sắp đóng cửa rồi. Thứ hai là mưa rồi, em đang bệnh nữa. Thì lúc đó anh sót nên anh mới chạy về. Lúc đó tại sao em quay trở về? Tâm lý là em về để sợ lỡ có chuyện gì nữa, mưa gió rồi bạn về không được này nọ nữa, bệnh này nọ, nên em về. Nhân đạo thôi phải không? Rồi nói chuyện lại thôi, em thấy thôi cho thêm cơ hội nữa đi. Tại vì kiếm được nhau đã khó rồi, giữ nhau càng khó hơn. Rồi khi lúc quay đó lại đó là ổn luôn tới giờ chưa? Chưa chị. Chưa không. Lúc đó mẹ em lại phát hiện ra nữa. Mẹ vẫn tuyệt đối không đồng ý. Không đồng ý luôn. Thấy tình hình này không ổn, em mới mời mẹ em, chị hai em với Thanh ra ngồi nói chuyện để giải quyết hết những cái hiểu lầm. Trước khi ảnh dẫn mẹ ảnh ra thì mẹ ảnh cũng dứt khoát là không cho quen. Và mẹ ảnh lúc đó là còn đang rất là giận em, nói là thấy em ở đâu là la em ở đó, nói chung là giận lắm. Thì khi mà đi ra gặp mẹ thì em xin lỗi, thì mẹ cũng không tha lỗi, mẹ rất là giận. Và lúc đó thì em mới quỳ xuống em xin lỗi. Thì mẹ cũng im. Và về nhà mẹ mới nhắn cho anh Khoa một câu là mẹ đồng ý cho hai đứa quen lại. Mẹ bỏ qua hết tất cả.
Coi như là cũng thuyết phục mẹ được. Dạ, thuyết phục mẹ. Rồi từ lúc đó tới bây giờ là ổn chưa? Mối quan hệ của Thanh với là mẹ của Khoa? Dạ là Dạ ổn rồi. À. Nhưng mà cái giống như là khoảng cách cái khoảng cách nó còn xa, nó chưa có gần như là lúc mà mình mới gặp nhau. Hai bạn đã có kế hoạch gì cho tương lai chưa? tụi em tính là giữa năm tụi em sẽ cưới. Bây giờ còn khó khăn lo lắng gì nữa không? Từ đây đến đó còn những khó khăn gì? Thật sự là cái khó khăn là em đang muốn là mẹ chồng em với em á thì hàn gắn lại như xưa, nói chung là thân thiết hơn chút. Bây giờ còn khoảng cách. Về người yêu của em thì em có muốn bạn ấy thay đổi những cái tính xấu gì không? Dạ em chỉ muốn Thanh bớt nhõng nhẽo. Bây giờ vẫn còn da. Dạ đúng rồi đó. Dạ chị. Cái thứ hai nữa là có cái việc gì mà em buồn anh do công việc, anh áp lực, anh có nóng giận gì á thì em nói thẳng ra. Chứ đừng có giấu rồi bung ra một lần anh chịu không nổi. Còn Thanh có muốn Khoa thay đổi gì không? Dạ vì thật sự là em biết là không có ai mà hoàn hảo hết á, mà ảnh thì tật xấu nhiều lắm, mà em quen rồi nên thôi khỏi cần thay đổi. Khỏi cần thay đổi luôn? Dạ tật xấu nhiều lắm, giống như lúc trước thì ảnh ghen nhiều lắm, ghen quá trời ghen luôn. Xong sau này cái ảnh thay đổi, ảnh không ghen nữa, mà lúc bớt ghen là em thấy chắc ghen quen rồi, giờ bớt thiếu ghen à? Thiếu em nói, lâu lâu em hỏi lại em cũng bệnh lắm đó. Không biết ảnh có thương em không nữa mà tự nhiên giờ này hết ghen rồi. Còn về chuyện hai đứa nhỏ thì em có lăn tăn gì trong vấn đề này, hay gia đình em có ngại gì khi mà Khoa đã có hai đứa con trước đó rồi không? Ba mẹ em cũng hiểu và thông cảm rồi, em thì em bình thường. Nếu mà hai đứa nhỏ không đi Mỹ thì em cũng xem hai đứa nhỏ như con thôi. Coi như là bạn cũng xác định tâm lý rõ ràng rồi đúng không? Đúng rồi. Thôi thì nói chung là cũng gần 2 năm hả hai bạn? Nghe hoàn cảnh của hai bạn thì đúng là cũng có nhiều cái khó khăn, éo le, thật sự khó khăn để hai gia đình chấp nhận được, cũng là một cái sự rất là vất vả dành cho hai bạn. Nhưng mà hiện tại bây giờ ngồi đây nắm tay nhau, hai bạn cũng đã có cái kế hoạch cho cái tương lai của mình rồi, thì chắc là sóng gió cũng còn phía trước nhiều, hai bạn cố gắng hơn nữa. Ở đây nhân tiện đây thì chị nghĩ em cũng nên, nếu mà cái tại vì cái ước muốn của em á, cái mong muốn của em là muốn hòa giải được với mẹ đó, thì chị nghĩ là nên trong cái sóng truyền hình em nên nói điều gì đó với mẹ của Khoa. Em nghĩ sao? Mẹ ơi, con xin lỗi mẹ. Từ trước đến giờ con có làm gì sai hoặc là làm gì cho mẹ buồn thì con mong mẹ tha lỗi cho con. Tình cảm con dành cho anh Khoa là thật, con mong mẹ hiểu cái đó và chấp nhận hai con. Sau này mà tụi con có cưới nhau thì con mong là mẹ bỏ qua và về sống lại với tụi con. Hai bạn cũng nên nói với nhau một điều gì đó, cũng nên hứa hẹn để thay đổi để tốt hơn. Anh không dám hứa với em cái gì hết á, nhưng mà không được. nhưng mà anh chỉ cần ở em là em tin anh. Lúc nào em cũng tin anh hết. Em tin anh, mình đi tới cuối con đường. Ngắn gọn nhưng mà rất là đầy đủ ý nghĩa. Chị hy vọng là với một người đã từng trải như vậy sẽ có thể là một cái chỗ dựa vững chắc cho em. Dạ. Hai em cố gắng lên nha. Và bây giờ là vòng xoay may mắn. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linga Bridal, một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen với trị giá là 15 triệu đồng, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Chúng tôi còn có một thẻ xem phim 1 triệu đồng đến từ Cinebox, và ngoài ra là 4 bình sữa thần thánh của chương trình. Rồi, xin mời hai bạn. Anh này đi. Quay đi ạ. Cùng chờ xem nhé. Né ra. Rồi. Yeah. Quá luôn, dừng lại. Dừng lại. Và phần quà dành cho các bạn đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linga Bridal. Xin chúc mừng hai bạn. Vậy là may mắn rồi ha. Chúc mừng hai bạn. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Quý vị có thể theo dõi chương trình vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và quý vị cũng có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua MCV Media trên kênh YouTube hay là cổng thông tin Love TV quý vị nhé. Hãy nhớ ấn nút subscribe chúng tôi và luôn luôn theo dõi fanpage Yêu Là Cưới. Còn bây giờ, Quang Bảo và Cát Tường xin được chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau ạ.
làm cưới. Hả, lung linh tỏa sáng luôn, nhìn đẹp kinh khủng. Cái lúc mà gặp ông này ngoài đời, cái chị kia chỉ anh Thiện nè. Cái em nhìn trước mặt em đâu tin đâu, em nói, đâu không à. Cái ông chị đây nè, nó trời ơi, lúc đó là vỡ mộng luôn, không còn gì nữa. Xong ông này ông mới nói nhỏ là có, thằng Tuấn nó có bồ rồi, nhưng mà đừng có nói là anh nói cho em biết nha. Xong hồi đó Rồi đi gặp học thằng là bạn xấu nữa. Bạn tốt vậy nợ luôn á. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7